Rất là nhiều người lo lắng rằng là việc những người Trung Quốc sang Việt Nam như vậy sẽ có rất là nhiều rủi ro, ví dụ như là, và đây hầu như mọi người xem toàn là những cái đoàn khách du lịch của Trung Quốc thôi. Có những người thì bảo là ở trong này thì sẽ cài cắm những cái điệp viên đặc vụ. Quý vị khán giả thân mến, chào mừng mọi người đến với kênh của Vương Linh Vlog. Trong tập vừa rồi thì Linh có quay một video nói về cái việc là hàng nghìn người già của Trung Quốc họ đi theo đường bộ đến với Móng Cái của Quảng Ninh Việt Nam từ khu vực cửa khẩu Đông Hưng của Quảng Tây này. Sau đó là họ sẽ di chuyển và đến với cửa khẩu Móng Cái của Quảng Ninh Việt Nam. Sau đó là sẽ di chuyển đến những cái địa điểm khác ở Việt Nam. Và video đó thì đã thu hút rất là nhiều những cái lượt xem từ quý vị khán giả, cũng như là những cái lời bình luận có tích cực và có cả tiêu cực. Và ở cái video đó thì Linh cũng đã có tìm hiểu rồi và được biết rằng là đến 90% những cái người đó thì đến với Việt Nam để mà họ du lịch. Ngoài ra thì có một cái phần nhỏ là họ đến Việt Nam để học tập, để làm việc, hay là tìm kiếm những cái cơ hội liên quan đến đầu tư kinh doanh hay là thăm người thân chẳng hạn. Tuy nhiên là vẫn còn rất là nhiều những cái tranh cãi xoay quanh cái vấn đề này. Vậy thì ngày hôm nay Linh đã quay trở lại cửa khẩu Móng Cái và một lần nữa Linh sẽ đi tìm hiểu xem sự thật của sự việc này là như thế nào. Thì bây giờ mời quý vị di chuyển theo Linh. Trước mắt quý vị khán giả đây là những chiếc xe ô tô cỡ lớn của rất là nhiều những cái tỉnh thành khác đổ về đây, bởi vì đây có những cái biển thì là biển số 22 này, có những cái biển là 14 hay là 29 chẳng hạn. Và phải nói thật rằng là cái thời gian này khoảng tầm 1 tháng đổ lại đây thì có rất là nhiều những cái chiếc xe ô tô khách cỡ lớn như vậy đến với cửa khẩu Móng Cái của Quảng Ninh Việt Nam. Và những chiếc xe ô tô khách này thì đa phần là để chở khách du lịch Trung Quốc để đến với những cái địa điểm du lịch của Việt Nam. Đó, và chỉ riêng một cái đoạn đường chỉ khoảng 1 km thôi, tính từ cái phía đầu trên kia, ngã ba Vòng Xuyến ở trên kia đến với khu vực trước cửa khẩu Móng Cái là ở ngay trên kia. Đó. Thì theo như mình ước tính chỗ này, kể cả bên đường này và kể cả bên phía đối diện mọi người nhé, thì theo ước tính của mình là cũng phải là tầm 50 xe rồi. Đấy là còn chưa kể là những cái khung giờ khác thì còn không biết là cái số lượng xe nó nhiều đến như thế nào nữa kìa. Và trước khi mà mình đến đây thì cũng đã có rất là nhiều những cái xe di chuyển đi lại ở đây rồi. Đó, đây đều là những cái chiếc xe cỡ khá là lớn. Ví dụ như là cái xe này thì chắc là 40-50 chỗ ngồi gì đó, đúng không? Đó, và đa phần là họ sẽ chở khách du lịch Trung Quốc thôi. Thì lát nữa khi mà mình vào bên trong cửa khẩu ấy, thì có lẽ là mình sẽ lại thấy rất là nhiều những người Trung Quốc họ đang tập trung ở phía bên trong cửa khẩu. Thì bây giờ Linh đang tiến bước dần về cái phía cửa khẩu ở trên kia. Đó, mời quý vị sẽ cùng Linh di chuyển và tìm hiểu xem là sự việc này nó như thế nào và tại sao là cái thời điểm này lại hút nhiều khách du lịch Trung Quốc đến như vậy. Đó, mình đã tiến gần hơn với cái khu vực cửa khẩu Móng Cái rồi. Và đây chính là một cái tòa nhà. Tòa nhà này là một cái tòa trung tâm thương mại mọi người ạ. Tuy nhiên là bây giờ gần như là không còn hoạt động và chỉ còn cho thuê ở cái khu vực tầng phía dưới thôi. Và như mọi người xem kìa, rất là nhiều những cái người Trung Quốc họ đang tập trung ở đấy, đúng không? Đó là những cái người Trung Quốc sang bên Việt Nam du lịch và được dẫn vào cái cửa hàng đó để mua sắm những cái đồ liên quan đến ví dụ như là đồ kỷ niệm, đồ lưu niệm hay là thuốc thang gì đó ở trong này này. Đó, cực kỳ đông luôn. Mỗi cái xe như vậy khoảng 40-50 chỗ ngồi thì ngày ra vào là bao nhiêu lượt như vậy thì mọi người cứ tưởng tượng là sẽ có bao nhiêu mặt hàng được bán ra, đúng không? Và bây giờ thì Linh sẽ tiến bước vào phía bên trong cửa khẩu Móng Cái ở ngay ở đây thôi. Sẽ đi vào trong và sẽ quay thêm cho mọi người để biết rằng là hôm nay liệu cái số lượng khách du lịch đến với Móng Cái còn đông không. Đó, và các bạn sẽ tiếp tục di chuyển theo Linh. Đây, bây giờ mình đang ở bên trong cái khu vực nhà chờ của cửa khẩu rồi. Đây là lối để mọi người có thể xếp hàng ở đây và đi sang bên phía cửa khẩu Đông Hưng của Trung Quốc. Đó, ở bên này vẫn đang là nhà chờ của bên cửa khẩu Móng Cái mọi người nhé. Và đây hầu như mọi người xem toàn là những cái đoàn khách du lịch của Trung Quốc thôi. Đây là những người mà họ đã đi du lịch ở Việt Nam và quay trở về, đang chờ đến lượt để có thể là làm thủ tục để họ đi sang bên phía Trung Quốc của họ, quay trở về đất nước của họ. Đó, những đoàn khách du lịch rất là đông, rất là nhiều luôn. Bây giờ thì mình sẽ tiếp tục làm cái thủ tục ở bên cửa khẩu Móng Cái đã. Quý vị thân mến, vậy là Linh đã làm xong cái thủ tục ở bên cửa khẩu Móng Cái rồi. Và sau đó thì đã bước sang cái con đường này. Con đường này là đang vẫn ở giữa hai khu vực cửa khẩu, đó là cửa khẩu Móng Cái của Quảng Ninh và cửa khẩu Đông Hưng của Trung Quốc là ở phía bên kia. Và như mọi người có thể thấy đây thì vẫn có rất là nhiều những đoàn khách du lịch của Trung Quốc họ vẫn đang tiếp tục bước về phía bên cửa khẩu Móng Cái để chờ đến giờ làm thủ tục.
So với cái video mà Linh quay ngày hôm trước thì có vẻ như là lượng người thì đang ít hơn một chút thôi, tuy nhiên là họ đã di chuyển vào những cái khung giờ khác nhau, bởi vì là đã có một cái thống kê ở một cái báo cáo, một cái bài báo về cái lượng khách du lịch qua lại giữa hai cửa khẩu trong những ngày gần đây rồi, thì lên tới 20.000 người mọi người ạ. Lên tới 20.000 cái lượt xuất nhập cảnh đó, 20.000 lượt xuất nhập cảnh mỗi ngày tại khu vực cửa khẩu Móng Cái và cửa khẩu Đông Hưng đó. Và cũng như hôm nọ Linh quay thì đa phần mọi người có thể thấy là đây hầu hết đều là những người già, đúng không? Và họ đến từ rất là nhiều nơi của Trung Quốc, họ đến với Việt Nam để du lịch, và họ đi qua cái khu vực là cửa khẩu đường bộ tại Đông Hưng, tại Móng Cái này đó, tại Đông Hưng của Quảng Tây và Móng Cái của Quảng Ninh Việt Nam. Hầu hết đều là những cái gương mặt lớn tuổi, những cái vị khách lớn tuổi. Bởi vì sao thì là hôm nọ thì mình cũng đã tìm hiểu rồi, và 90% những cái lượng những cái người sang đây thì họ đến đây là để du lịch chứ không phải là đến làm những cái việc khác đâu mọi người ạ. Họ đến đây chuẩn xác ra là họ đi theo những cái đoàn tour du lịch của những cái công ty du lịch, và những cái tour này thì đa phần đều là những cái tour giá rẻ mọi người nhé. Những cái tour giá rẻ có nghĩa là giá rẻ này, hay còn gọi theo một cách khác đó là những cái tour du lịch không đồng. Đó thì gọi là những cái tour du lịch không đồng, bởi vì là những cái tour này thì họ sẽ giảm giá gần như là chỉ còn giá gốc thôi, hoặc là gần như là không đồng ở một cái mặt nào đó, ví dụ như là làm hộ chiếu visa chẳng hạn đó. Và cũng phải nói với quý vị khán giả là trong cái video vừa rồi của Linh ấy thì có rất là nhiều những bình luận trái chiều với nhau. Có những người thì cảm thấy rất là vui vẻ vì là vậy là họ đang đánh giá Việt Nam là một cái đất nước an toàn này, một đất nước có nhiều những cái văn hóa hay là ẩm thực rất là phù hợp với họ, hay là họ muốn gọi là cảm nhận cái văn hóa đó cho nên là họ lựa chọn Việt Nam đó. Đây là một chiều của những người bình luận. Còn một cái chiều hướng khác là rất là nhiều người lo lắng rằng là việc những người Trung Quốc sang Việt Nam như vậy sẽ có rất là nhiều rủi ro, ví dụ như là dịch bệnh chẳng hạn, bởi vì là họ vẫn rất là nhiều người thì vẫn đang vẫn đang bị ám ảnh bởi cái virus Covid-19 Vũ Hán của 5 năm trước ấy. Đấy thì có rất là nhiều người cũng lo lắng cái vấn đề đó. Tuy nhiên là cũng phải nói rõ rằng là những cái đoàn khách du lịch này khi mà họ qua bên cửa khẩu Đông Hưng của Trung Quốc ấy, họ đã phải làm cái vấn đề là kiểm soát, có nghĩa là làm những cái que test một lần rồi, họ đã phải test dịch bệnh một lần rồi mọi người ạ. Đó, và để mà sang được Việt Nam nhé, họ cũng phải đủ giấy tờ để qua bên Đông Hưng trước, sau đó là đến bên Việt Nam thì họ vẫn phải xuất trình những cái giấy tờ liên quan, ví dụ như là hộ chiếu, visa, đúng không? Thì khi mà có đầy đủ những cái giấy tờ như thế thì họ mới có thể sang được bên đất nước của chúng ta, chứ không đơn giản là nhiều người nghĩ rằng một cách đơn giản là cứ thế là bước từ bên kia sang bên này, thì thực tế là không bao giờ có thể có cái chuyện như vậy được. Đó, để mà qua được hai quốc gia thì đâu phải đơn giản như vậy đâu. Mình phải đầy đủ giấy tờ, đầy đủ thủ tục, mình vừa phải qua biên phòng của bên nước bạn này, sau đó sang bên mình thì vẫn phải qua bên biên phòng nước mình nữa. Đó, bây giờ là có một đoàn khách họ đang đứng tại cái vạch ranh giới phân chia giữa hai quốc gia ở trên cây cầu này để mà chụp ảnh đây. Và cũng như video trước mình quay thôi, thì đa phần nhìn xem làm gì có ai là những người trẻ ở đây đâu, toàn là người già, và kể cả những đoàn khách đằng sau đang bước đến cũng như vậy thôi. Hầu hết đều là những người lớn tuổi, bởi vì là có nhiều lý do lắm mọi người ạ. Thứ nhất là người già thì người ta có thời gian, thứ hai là ở bên Trung Quốc thì hiện tại thì cũng đang khá là lạnh rồi, lạnh hơn chúng ta nhiều. Có những cái vùng ở phía bắc của Trung Quốc thì người ta tuyết rơi này kia là thực sự là người ta sẽ lạnh hơn mình rất là nhiều. Dù sao là mình cũng là một cái đất nước nhiệt đới mà, cho nên là cái lạnh của mình không bao giờ giống như cái lạnh của họ được. Đấy, rất là khắc nghiệt. Cái thời tiết có những cái vùng phía bắc của Trung Quốc rất là khắc nghiệt, và vào những mùa đông như vậy thì họ có thiên hướng là dịch chuyển sang những cái phía nam của Trung Quốc, hoặc là đi sang những cái đất nước ấm hơn như kiểu là Việt Nam của chúng ta chẳng hạn. Đó. Hôm nay thì trên cây cầu cũng không phải là quá là đông những người Việt Nam, bởi vì là hôm nay cũng là một cái ngày mà gọi là những cái người làm cái nghề xách hàng ấy, hôm nay họ bị cấm, cho nên là chúng ta sẽ ít thấy những cái người mà xách hàng qua lại giữa bên Việt Nam và Trung Quốc. Đó, thì cái vấn đề xách hàng đấy thì có cả người Việt Nam này, có cả người Trung Quốc đều làm những cái công việc này mọi người nhé. Những cái công việc này là những công việc của những cái người địa phương tại hai khu vực là Móng Cái của Quảng Ninh và khu vực Đông Hưng của Trung Quốc. Đó. Tuy nhiên là hôm nay là họ không được xách, cho nên là đã giảm bớt một lượng nào đó cái số lượng người bước qua cái khu vực hai cửa khẩu này rồi.
Đây là những cái người mà hướng dẫn viên của đất nước họ đây. Và khi mà sang Việt Nam thì họ bắt buộc là phải có một hướng dẫn viên người Trung Quốc cũng như là một hướng dẫn viên người Việt Nam kèm cặp để mà có thể dẫn đi lại ở trong khu vực Việt Nam, cũng như là cái việc là người Việt Nam của chúng ta khi mà sang bên Trung Quốc du lịch thì lúc nào cũng phải có một cái hướng dẫn viên Trung Quốc đi kèm với chúng ta. Đó, đấy là cái quy định. Là có những người thì bảo là ở trong này thì sẽ cài cắm những cái điệp viên đặc vụ, đấy là do mọi người xem phim quá nhiều thôi. Hay là có những người thì là họ sẽ mang những cái mầm bệnh, những cái mầm bệnh từ bên Trung Quốc sang Việt Nam, thì cái đấy thực sự nó là một cái rủi ro, và cái rủi ro đấy đó thì đúng là có thể hoàn toàn xảy ra. Tuy nhiên là khi mà sang được Việt Nam của chúng ta thì họ cũng đã phải trải qua những cái bài test về sức khỏe rồi đó. Và ở bên Việt Nam chúng ta cũng có cái sự quản lý chứ, đúng không? Ví dụ qua bên người ta cũng phải kiểm tra giấy tờ đầy đủ. Sang bên Việt Nam mình cũng như vậy thôi, phải đầy đủ thì mới sang được bên đất nước mình, chứ không phải đơn giản là cứ thế là bước sang như nhiều người đang suy nghĩ đâu. Đó, rất là mong mọi người sẽ không bị hiểu nhầm ở những cái vấn đề như vậy. Và theo một cái báo cáo mà mình vừa tìm hiểu ấy, thì cái lượng khách du lịch qua lại giữa hai bên trong những ngày gần đây là đến 20.000 người. 20.000 người trong vòng một ngày. Đây là một con số rất là lớn, bởi vì là cả năm vừa rồi 2023 ấy, thì cái lượng khách du lịch từ Trung Quốc qua Móng Cái là chỉ là hơn 2 triệu người thôi. Và đến cái thời điểm này, đến tháng 12 của cái thời điểm này thì đã là hơn 8 triệu người rồi, hơn 8 triệu người Trung Quốc. Đó, hơn 8 triệu lượt khách gọi là qua đi lại giữa hai bên. Đó, một cái con số rất là lớn mọi người, gấp rất là nhiều lần so với năm trước. Càng lúc thì cái chỗ mình đứng ở đây thì càng dần càng đông hơn những cái người ta bước từ cái hướng phía bên Đông Hưng và quay về với phía bên Móng Cái. Đó, đây lại là một đoàn khách này. Và theo mình nghĩ rằng là cái việc du lịch trong những ngày gần đây, hay kể cả trong những cái tháng gần đây, nó trở nên nhiều đột biến như vậy, thì mình nghĩ rằng là đó là một cái tín hiệu tốt thôi. Thì Quảng Ninh ấy, một trong những mũi nhọn của Quảng Ninh thì đó chính là du lịch. Bởi vì là như mọi người biết là Quảng Ninh thì có rất là nhiều những cái như là một Việt Nam thu nhỏ mà. Ở Quảng Ninh thì có biển này, có đảo này, có núi này. Đó, và có cả gọi là du lịch qua đường bộ như vậy. Đó. Và theo mình nghĩ rằng là đây là tín hiệu tốt, chứ không phải là tín hiệu mang tính tiêu cực như khá là nhiều người đang suy nghĩ đâu. Đó. Bởi vì là riêng trong năm 2023 thì Quảng Ninh đứng thứ 6 về xếp hạng GDP của cả nước. Thì trong số đó thì du lịch đóng góp đến khoảng hơn 11%. Và nếu mà chỉ so du lịch, cái lượng khách du lịch qua lại giữa hai bên cửa khẩu Móng Cái và Đông Hưng thôi ấy, thì năm trước là hơn 2 triệu. Thì tính đến cái thời điểm này thì đã là hơn 8 triệu cái lượt khách rồi. Thì năm nay sẽ cái số lượng tiền mà đóng góp từ cái hoạt động du lịch này đến cho Quảng Ninh ấy, thì chắc chắn là sẽ vượt con số 1 tỷ đô thôi. Đó, thì năm trước là có trong cái phần du lịch ấy là đóng góp là hơn 16.300 tỷ. Đó, thì năm nay thì chắc là phải 20 mấy nghìn tỷ. Đấy, thì có khá là nhiều bình luận lo ngại rằng là cái việc là người Trung Quốc qua đây nhiều như vậy thì không thể quản lý được hay là như thế nào đấy, thì theo mình nghĩ là mọi người không cần thiết phải lo lắng đến những cái như vậy. Những cái vấn đề đấy thì là đã là do an ninh gọi là của cả hai nước rồi, chứ chẳng phải của một nước đâu, của cả hai nước rồi. Về cái việc di chuyển này thì họ đã phải đáp ứng đầy đủ tất cả những cái giấy tờ thủ tục rồi, chứ không đơn giản là qua từ nước này sang nước kia một cách dễ dàng đơn giản như vậy đâu mọi người ạ. Bây giờ thì mình đang bước dần về phía hướng cửa khẩu Đông Hưng ở trên này. Đó, càng lúc càng đông hơn mọi người, càng lúc càng đông hơn. Họ đang bước về phía Việt Nam kìa. Đó, đông lắm. Đây, cho mọi người xem quang cảnh ở bên Trung Quốc một chút này. Đó, đây là cái khu vực hàng rào thép gai của họ đây. Ở trên cầu người ta cũng trăng những cái dây thép gai như vậy. Và kia là những cái gọi là những cái tường rào biên giới với cái chiều cao như vậy thì không ai có thể leo trèo qua được. Và kia là cái con sông Ca Long, con sông nằm giữa hai quốc gia Việt Nam và Trung Quốc. Còn kia là khu vực cửa khẩu bên Việt Nam mình. Đó. Và bên này thì cũng như vậy thôi. Đấy, bên này đây chính là một cái con đường của phía bên Trung Quốc. Và hôm nay mặc dù là không phải là ngày cuối tuần hay gì cả, nhưng mà có rất là nhiều người họ cũng đang tập trung tại khu vực này để chụp hình. Đó. Người Trung Quốc thì họ rất là thích cái đoạn đường này, bởi vì là họ có thể đứng dưới đó và họ có thể chụp hình với cái cửa khẩu ở phía bên trên này. Đó, với những cái dòng chữ ở cửa khẩu phía bên trên này mà không cần phải đi lên cái khu vực cửa khẩu này làm thủ tục.
Thưa quý vị, hiện tại thì đã là khoảng 4 giờ buổi chiều rồi. Tuy nhiên là lượng người Trung Quốc tập trung ở cái khu vực cầu này vẫn rất là đông. Ở phía đằng trước mình thì có lẽ là phải khoảng chỗ này nếu mà cộng vào thì chắc cũng phải khoảng 300-400 người nữa mọi người ạ. Còn rất là đông luôn. Và theo như mình ấy thì mọi người cũng không nên quá là lo lắng đâu về cái vấn đề là rất là nhiều những người Trung Quốc họ đổ bộ sang Việt Nam như thế này. Bởi vì đây đa phần họ đều là những vị khách du lịch thôi. Và chắc chắn là khi mà họ qua lại bên mình thì họ đương nhiên là phải có đầy đủ những cái giấy tờ cần thiết thì họ cũng mới sang bên Việt Nam của chúng ta để du lịch được. Đó, đây là một cái tín hiệu tốt cho du lịch của Quảng Ninh nói riêng và của Việt Nam nói chung. Theo như quan điểm của mình là như vậy. Đây, và cuối cùng để tránh những cái sự hiểu nhầm không đáng có thì Linh phải xin khẳng định lại một lần nữa, đó là 99% những người đến với Việt Nam, những cái người già này, hàng nghìn người già này qua Việt Nam mỗi ngày này thì đều là những người đang đi du lịch. Và tại sao lại là người già thì đơn giản thôi, bởi vì đây là những cái tour du lịch giá rẻ là một này. Cái tiếp theo đó là bây giờ bên Trung Quốc họ có những vùng rất là lạnh, cho nên là họ sẽ tập trung đi đến những quốc gia mà có khí hậu ấm hơn. Và đặc biệt là khi mà đến Việt Nam ấy thì được trợ giá về tour các thứ, cho nên là người ta sẽ chọn lựa việc du lịch đến Việt Nam chúng ta ngày một nhiều hơn. Cộng với việc là chúng ta có rất là nhiều những cái danh thắng đẹp, đúng không? Với cả là đồ ăn ngon nữa. Ngoài ra còn một cái yếu tố để mà nói về cái sự đột biến của khách du lịch đến với Móng Cái qua đường bộ của Đông Hưng và của Móng Cái đến với Việt Nam ấy, đó là vấn đề về giao thông. Giao thông ở Trung Quốc thì tháng 12 năm 2023 vừa rồi ấy, thì họ đã gọi là cho đi vào hoạt động cái nhà ga cao tốc tại Đông Hưng. Đó, kết nối Đông Hưng với cái tuyến đường sắt cao tốc lớn nhất của thế giới của Trung Quốc đó, với hơn 47.000 km đến thời điểm hiện tại đó, và gấp rất là nhiều lần so với cả quốc gia thứ hai và thứ ba cộng lại, còn chưa bằng Trung Quốc đâu về cái chiều dài của tuyến đường sắt cao tốc đó. Và cái tuyến đường sắt cao tốc đó nếu mà tính ra là còn dài hơn cả chu vi của trái đất mọi người ạ. Chu vi của trái đất hiện tại đang là hình như là 40.075 km, thì cái tuyến đường sắt cao tốc này của Trung Quốc tính đến thời điểm hiện tại họ đã là 47.000 km rồi, và dự kiến là sẽ còn dài hơn nữa vào khoảng năm 2030 với cái dự định của họ, với cái dự kiến của họ là khoảng 70.000 km đó. Đây là cái tuyến đường sắt cao tốc dài nhất trên thế giới luôn. Quý vị thân mến, vừa rồi thì Linh đã đi loanh quanh một vòng và quay về những cái vị khách Trung Quốc đến với Việt Nam. Cũng phải xin khẳng định lại một lần nữa, đó là 99% những người ở đây là họ đến Việt Nam để du lịch mọi người ạ. Ngoài ra thì có một bộ phận là họ đến tìm những cơ hội việc làm hay là học tập, thăm người thân chẳng hạn. Tuy nhiên 99% là những người đến du lịch. Với những cái gì mà mọi người lo lắng khi mà thể hiện ở những cái phần bình luận ấy, thì Linh cũng đã có giải đáp ở trong video này rồi. Tuy nhiên là có lẽ nó sẽ còn thiếu một cái phần nào đó, thì cũng rất là mong nhận được sự bình luận hay là một cái sự góp ý nào đó của quý vị khán giả ở phía dưới cái phần bình luận của video này. Bây giờ thì Linh cũng xin phép là kết thúc video này tại đây thôi. Và nếu mà thấy video này hay thì cũng rất là mong quý vị khán giả ủng hộ cho Linh bằng việc là like, comment hay là để lại một cái lời nhắn nào đó. Và tốt nhất là có thể đăng ký kênh để Linh có động lực và quay thêm những cái tập khác về khám phá về du lịch của Trung Quốc. Cảm ơn mọi người đã theo dõi video. Xin chào và hẹn gặp lại.